Mẹ có sao không em? Đừng, ông đừng gọi tên tôi bằng âm thanh trìu mến đó nữa. Ông là một tên tốt giết người. Ông lừa dối tôi, dặm bừa lên tình yêu trong trắng của đời tôi. Thủy Tiên, em nói gì mà anh nghe không hiểu? Đừng, ông đừng đóng kịch nữa. Ông hãy giữ chiếc chẳng hộp sò 11 ly đó. Và nên nhớ rằng giờ tôi và ông chờ yêu thương. Người đó chính là mẹ ruột của tôi. Ông là con thú hay con người? Lấy bàn tay của người tôi dưỡng tình yêu. Tiếng nói bên tâm dần tâm bắn lộn. Anh vẫn là anh, vẫn chân chất thiền lương. Nghe lời anh thật là tội nghiệp cho anh. Chuyện mẹ em bị người ta hại, anh sẽ tìm ra danh mặt kẻ hung đồ. Xin em chớ quá lạnh lùng mà tội nghiệp cho anh. Một con người giảng hoa nguy hiểm vì khi đối mặt cùng ông tôi đủ chân lý của một quan tòa tham vấn tên tội phạm thì thôi ông ơi, chỉ tại tôi dạy tôi ngu đến bây giờ hằng ngày chui gặp gỡ nhất chi ai chui gặp gỡ làm gì tờ tình đã lỡ duyên tờ ngỡ ngàng tư như một dân chỉ bao ai ai đón con biết càng gì đâu lòng sâu gì đâu nên nói đôi thương ra thôi. Tôi đã lập tin nên trao trọn tình đầu. Nếu có đủ sức mạnh tôi giết ông đi nữa. Một kẻ tộc và một kẻ chủ mưu. Thái ơi đây ta chung tình ta vào trong quyền lệnh. Mặt đất một quay bầu trời đồ. Ta như cái xác không hồn đang dần giờ phiêu lãng. Thủy Tiên à, hãy hiểu chốn con
nói gì nữa cả. Xin dừng về đây. Thủy Tiên ơi, em như cánh én cao nguyên lần xuống phương Nam, tấn công tiếp gia em là hoàng ban mai cõi cành xanh lá. Để cho con chim nhỏ cô đơn có nơi xây tổ ấm tiệm ơi, cho dội ra đi biến thành cơn bão cuốn xây đời. Cuộc đời của anh lận đận lao đao, dối mắt nhìn đời bằng lạnh lùng ác cao. Tình yêu của em như giọt sương kỳ diệu, tươi mát lòng anh thôi mới trời ơi, lời đường mật che giấu tâm lòng gian dối. Tôi thua anh quá lớn một kẻ yếu hèn, nghe cay đắng cuộc tê đầu lời. Thủy Tiên, lời vẫn ăn quen như ngàn dao nhọn, anh ra đời như đang bị phân thây. Không, anh không hèn như suy nghĩ của em đâu. Anh vô tội thì làm sao anh nhận tội được chứ? Một kiếp gió sương nửa đời ngăn dọc mấy nước dọc đời chưa từng. Em ơi, em hãy tin anh, lòng anh là chân thật. Anh không hiểu lầm mà dám